Giáo sư, ông có thấy con nhện khổng lồ ở phía trước không? Ở đâu? Không đúng. Đây là kẻ ăn mặt trăng. Kẻ ăn mặt trăng. Ý ông là mặt trăng trên đầu nó hả? Đúng vậy, đây là một dạng sinh vật cao chiều. Trong thế giới của họ, vũ trụ là phẳng và trải rộng ra, giống như chúng ta nhìn những con kiến vậy. Giáo sư, sao trên núi này có cá vàng bay? Đây không phải là cá vàng. Đây là hứa khôn. Nó cũng là một sinh vật cao chiều. Chỉ khi nó muốn mình nhìn thấy, hắn mới xuất hiện. Thật tuyệt vời. Em muốn bắt một con về nhà, đừng nghĩ nữa. Khi tôi còn trẻ, tôi cũng bắt được một con. Nhưng khi nó bước vào trạng thái đa chiều cao, sẽ không thể nhìn thấy nữa. Không sờ được nữa. Giáo sư, sinh vật có kích thước cao mà ông đã nói trước đó, có thật không? Có chuyện gì vậy? Hình như em nhìn thấy nó rồi. Hả? Ở đâu? Nó ở trên đầu chúng ta.